Hi, chào tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Cũng rất là lâu rồi, Khoai mới được nói cái câu chào này với mọi người. Chắc là mọi người cũng thắc mắc là vì sao mấy tuần qua Khoai ít đăng clip du lịch đi mà lại đăng những cái MV ca nhạc. Thì ra cũng xin lỗi mọi người rất là nhiều vì Khoai đã có kế hoạch để mà quay những cái clip du lịch Sri Lanka trước khi Khoai đi quay MV rồi. Nhưng mà vì Sri Lanka lúc đó bị bất ổn chính trị, bị khủng bố, rồi bị một số vấn đề khác nữa, cho nên Khoai phải hủy cái chuyến đi đó. Dù Khoai đã đặt vé máy bay, đặt phòng khách sạn này nọ xong hết rồi, hủy trước đi một tuần thì Khoai bắt buộc phải hủy. Thành ra là bị bể kế hoạch, cho nên không có thể nào mà quay được nhiều clip du lịch để đăng song song với lúc mà Khoai đăng mấy cái MV ca nhạc. Cho nên nhân dịp này Khoai xin lỗi mọi người rất nhiều, và sau dịp Tết thì chắc là Khoai sẽ có những cái clip du lịch nhiều hơn để mà đăng và chia sẻ với mọi người. Hôm nay vì sao Khoai làm cái clip này? Mọi người thấy xung quanh biết chắc là Khoai đang dưới quê phải không? Đừng có để ý nha. Khoai đem nguyên cái ghế này ra để dự định ban đầu là định ngồi nói chuyện cho nó dễ, nhưng mà tại vì ngồi thì cao quá mà cái máy ảnh thì nó chỉ cao được từng đó thôi, thành ra là phải ngồi dưới đất, đang ở dưới đất luôn. Và cái ghế này để đây giống như là một vật trang trí và gác tay cho đỡ mắc cỡ. Hôm nay Khoai làm clip này vì Khoai muốn lưu lại một cái kỷ niệm, mình kể về những gì đã xảy ra trong 10 năm qua. Tại vì còn có mấy ngày nữa là sang năm 2020 rồi hết 2019 và kết thúc luôn cả một thập kỷ. Thì bây giờ mình sẽ tổng hợp lại từ 2010 cho tới 2019 mình đã làm được gì và mình chưa làm được gì. Cũng như là Khoai sẽ ngồi đây để mà chia sẻ với mọi người nhiều hơn về những gì mà Khoai chưa bao giờ kể. Mọi người chờ xíu nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu bằng năm 2010. Cách đây khoảng gần 10 năm thì lúc đó Khoai vừa mới lên Sài Gòn và bắt đầu là sinh viên năm nhất đại học. Những cái năm học đầu tiên của đại học thì kiểu mình cũng còn rất là khờ. Và lúc đó Khoai nhớ là Khoai đi học bằng chiếc xe đạp và ở trong cái nhà trọ khoảng 6 mét vuông. Thiệt sự là 6 mét vuông luôn, ngang 2 mét, dài 3 mét, đủ để một cái tủ ở phía đầu. Ở phía đuôi thì có một cái bếp nhỏ, bếp ga mini nhỏ, và Khoai nằm chính giữa. Đúng 3 x 2 mét là 6 mét vuông á. Thì lúc đó là mới lên Sài Gòn mà, nên gia đình cũng không có nhiều tiền và mình cũng phải lo nhiều thứ á. Thành ra là ở trong đó, nhưng mà thấy bình thường, tại còn trẻ thì thấy những cái việc đó không có vấn đề gì cả. Xong rồi Khoai đi xe đạp đi học, đạp xe đạp khoảng tầm 6-7 cây số gì đó để đi tới trường. Và có những buổi mà học thể dục hay học quốc phòng thì có thể đạp xe đạp xa hơn. Thậm chí là có 1 tiếng mấy đồng hồ đạp xe ở Sài Gòn trưa nắng mà cũng chẳng đội nón hay là đeo khẩu trang gì hết. Tự nhiên mình thấy lúc đó mình thiệt là mạnh mẽ và rất là lì á. Và bây giờ mà kêu đạp xe đạp giữa trưa nắng ở Sài Gòn 1 tiếng mấy đồng hồ chắc là sẽ đạp không nổi đâu, tại vì thấy nó ô nhiễm khói bụi và nắng quá. Năm nhất là những năm đầu tiên đại học đơn giản là vậy thôi. Ăn cơm thì cũng ăn cơm bình dân, 10.000 một dĩa bao bụng, người ta cho ăn cơm thêm miễn phí. Nhưng mà lúc đó thì mình không có thấy cực gì cả, mà thấy rất là vui vì được sống tự do, bắt đầu cuộc sống tự do và tự lập. Cũng như là ăn cơm nhà riết thì ngán cơm nhà, qua ăn cơm tiệm thì lại thấy cơm tiệm nó ngon hơn. Trời ơi, nhưng mà không thể nào ngờ được đâu nha, khoảng 1 tháng sau thôi là bắt đầu ngán cơm tiệm kinh khủng. Lúc đó mới thấy cái cảnh là nhớ nhà, xong rồi điện về hỏi mẹ con thèm ăn cơm nhà các kiểu. Lúc đó mới thấy là tầm quan trọng của cơm nhà ra sao. Qua năm thứ hai là năm 2011 thì Khoai bắt đầu vô những năm sau của đại học, thì lúc đó mình cũng cứng cáp hơn, bắt đầu ý thức được việc là mình cần đi làm thêm một cái gì đó. Mục đích của làm thêm lúc đó là chỉ là kiếm thêm thu nhập để mà trang trải cuộc sống một xíu và có thêm tiền để phục vụ cho những sở thích cá nhân. Thì lúc đó Khoai bắt đầu viết đơn xin việc bằng cách là đi mua nguyên bộ hồ sơ xin việc. Mọi người biết bộ hồ sơ mà người ta đóng vô một cái bìa A4 lớn này, trong đó có những cái sơ yếu lý lịch rồi đơn xin việc các thứ. Mình viết đầy đủ hồ sơ lý lịch, điền khai báo họ tên cha mẹ anh chị em trong nhà, xong rồi nộp vào trong đâu mọi người biết không? Đi nộp vào trong một cái quán cà phê xin làm phục vụ, bưng nước cà phê thôi nhưng mà lại làm rất nghiêm túc. Thì do đó thì người ta kêu là 1 triệu mốt một tháng, và một ngày làm 6 tới 8 tiếng, và một tháng được nghỉ 2 ngày. Thì nghe tới đó thôi là biết là mình không làm được, tại vì cái lịch học nó cũng không có cho phép mình nghỉ nhiều để mà mình tập trung mình làm 6 tới 8 tiếng ngày như vậy. Nên lúc đó mới đi về, không làm quán cà phê được thì lên mạng. Lúc đó biết chơi Facebook rồi, biết chơi Facebook từ 2010 thì phải, và tìm
Tìm thì thấy được một cái nhóm, một cái group trên Facebook về BGBB, là những bạn làm lễ tân, làm khánh tiết, làm về gọi là làm về quảng cáo sản phẩm rồi đó, tiếp thị á. Thì vô trong đó thì thấy người ta rao rất là nhiều công việc cần những người có ngoại hình cao trên 1m72, 75, rồi lương cũng cao mà thời gian thì nó linh hoạt. Thì mới vô đó gom mấy cái tấm hình đẹp nhất của mình để nộp thì được người ta gọi đi làm. Dần dần thì bắt đầu làm việc bằng cách là kiếm những việc trong những cái nhóm mà BBBG như vậy. Và Khoai thậm chí là có những lúc mà Khoai kiếm được những cái việc mà rất nhiều tiền. Hồi xưa nhớ có một lần là đi bơm bong bóng của hãng Dumex thì phải, đi bơm bong bóng trước cổng trường học, trường mẫu giáo cho mấy đứa nhỏ đó. Một ngày kiếm được 125, 130 ngàn, ngày nào cũng làm. Thì một tháng kiếm được nhiều khi 4 triệu, 5 triệu, nhiều lắm nha. Mọi người tưởng tượng lúc đó sinh viên, lúc đó 4-5 triệu nhiều lắm. Tại vì hồi xưa một tháng nhiều khi một đứa chỉ được cho có 1,2 triệu, 1,3 triệu gì để mà cho tiền ăn, tiền học mà. Cho nên 3-4 triệu, 4-5 triệu rất nhiều. Và Khoai có thể trang trải được tiền học, tiền ăn, xong rồi còn để dành lại để mà đi du lịch. Thì khoảng thời gian đó chính là cái cơ hội để Khoai kiếm được tiền và Khoai có thêm chi phí để phục vụ cho sở thích cá nhân, đó là đi du lịch của mình sau này. Khoai còn nhớ là cuối cái năm 2 đại học là Khoai đã bắt đầu để dành được 20 mấy triệu trong tài khoản ngân hàng rồi. Cái lúc mà ra ngân hàng để mà rút tiền hoặc là gửi tiền thì cái chị nhân viên ngân hàng kiểu chị khen, rồi chị nói là trời em giỏi vậy, chị rất là hâm mộ. Tới bây giờ mình vẫn còn sướng khi mình nghĩ tới khoảnh khắc đó. Thì ra là mình cảm thấy rất may mắn khi mà mẹ mình đã cho mình được một cái ngoại hình đủ xài để mà mình có thể đi làm công việc đó, thì nó sẽ đỡ cực hơn. Và sang năm 3 thì Khoai bắt đầu lúc đó là chưng diện hơn. Nói thật với mọi người luôn là lúc mà lên đại học á, thì Khoai chỉ biết mặc quần tây, áo sơ mi trắng, thậm chí là đi mua quần áo chỉ mua mẫu quần tây, rồi đi xe đạp. Nhưng mà sang cuối năm 2, năm 2011 á, thì đã đi làm và xin mẹ mua một chiếc xe máy để mà đi làm cho dễ. Và bắt đầu có xe máy này, ăn mặc thì bắt đầu mặc quần jean này, mặc đồ kiểu cọ nè, xong rồi để dành tiền mua điện thoại cảm ứng nè. Đó, bắt đầu xe xua hẳn. Xong rồi có tiền để dành thì thi thoảng là đi du lịch, rồi mua một ít quà này nọ tặng mẹ. Còn nhớ món quà đầu tiên tặng mẹ là cái áo thun mua trong siêu thị Metro hồi xưa đó, có 60 ngàn, 70 ngàn gì à. Lúc đó là những ngày lương đầu tiên có tiền, xong rồi cái đi vô đó mua cho mẹ cái áo thun, xong rồi mua sữa. Thì cảm thấy không biết bây giờ mẹ còn giữ cái áo đó hay không, mà Khoai vẫn còn nhớ là cái áo đó màu xanh nước biển. Và mẹ kêu là sao mà mua cái gì mà body ôm quá, mẹ mặc không được. Tại vì lúc đó mình không biết, tại vì mình cũng không biết lựa như thế nào. Mà áo đó thì kiểu áo dành cho người cũng hơi trẻ trong siêu thị người ta bán á. Cho nên mẹ kêu là mình ôm quá, nên chắc là mẹ cũng cất ở đâu đó rồi. Tí xíu nữa vô hỏi mẹ thử coi mẹ còn giữ hay không. Đó, thì sang năm 3 bắt đầu là trưng diện hơn, có tiền để đi cà phê với bạn bè, đi du lịch này nọ. Thiệt ra quãng đời sinh viên của Khoai cũng không có gì đặc biệt hết, ngoại trừ việc mà Khoai yêu đơn phương một vài bạn. Không, ngoại trừ việc Khoai yêu đơn phương một bạn, và bạn đó chẳng để tâm gì đến mình. Thì cả những năm đại học thì cũng không có gì quá đặc biệt. Có việc mình cũng rất là năng nổ trong việc tham gia văn nghệ, có tham gia đội văn nghệ xung kích nè, hoặc là đi hát hò cùng mọi người ở những quán cà phê hát với nhau. Cũng có thể kiếm được một ít tiền từ cái việc đi hát nữa. Hồi xưa đi hát xong người ta thấy mình hát cũng được, rồi người ta cho mình đi hát và kiếm được tiền. Mỗi tối vậy kiếm được 50 ngàn, 100 ngàn. Ở những cái quán cà phê lớn hơn thì có thể kiếm được 200 ngàn một tối, và hát liên tục trong 30 phút. 30 phút thì có thể hát 5 bài, 4 bài gì đó, được 200 ngàn. Góc phố này nơi mình quen nhau, có những chiều mưa rơi ướt vai, có những lần mình hẹn ngày mai, hẹn yêu mãi, hẹn chung lối đi. Có một lần em chẳng qua nữa, cứ thế xa mãi nơi anh, để những mùa nhụy màu thương nhớ, phố xa xôi đã vẫn người qua. Khi anh lang thang bên em những chiều nắng xa, nghe trong tim anh có bao lời cảm ơn, lời xin lỗi. Dù đôi vai em đâu ngày nào bước
Sang năm cuối đại học thì Khoai mới lựa chọn một con đường là Khoai làm đồ án tốt nghiệp song song với lại làm chuyên đề. Chuyên đề tốt nghiệp là dành cho những bạn mà lựa chọn con đường khó hơn, là làm thêm một cái chuyên đề về một cái nghiên cứu khoa học nào đó để dùng cái đó để áp dụng vô đồ án tốt nghiệp. Và nhờ cái chuyên đề đó mà mình được Á khoa tốt nghiệp năm đó, có nghĩa là được điểm cao thứ nhì trong các bạn đồ án tốt nghiệp. Món bạc ngọt của em thì là một phương án món sâu mới đã được nghiên cứu và đang được sử dụng trên rất nhiều thế giới, nhưng mà ở Việt Nam của mình thì hầu như là người ta quan niệm món bạc ngọt là chỉ cho cặp chịu tải trọng hoặc là cho bạn chịu tải trọng và cặp chỉ có chịu giảm luôn. Trong khi đó cái quan điểm này thì nó đơn giản nhưng mà thật sự thì nó không phản ánh đúng được cái điều kiện làm việc chính của cái món bạc ngọt. Nhưng đồ án tốt nghiệp điểm cao, bằng tốt, ra trường đi làm, quan trọng nhất vẫn là công việc đó có hợp với mình hay không. Và Khoai rất đúng vô một cái việc là mình không tìm được cách để mà phù hợp được với công việc mà mình đang làm. Khoai làm công ty đầu tiên là một công ty nhỏ thôi, vì Khoai nghĩ là vô công ty nhỏ thì mình sẽ học được nhiều thứ ở nhiều mảng, nhiều vị trí khác nhau. Vô công ty đó được khoảng 1 năm rưỡi, các sếp rất là cưng, sếp dạy rất là nhiều thứ và chỉ cho mình rất là nhiều điều và mình học được rất nhiều. Và năm đầu tiên là cái năm mà Khoai cảm giác là Khoai sung sức nhất á, là làm rất nhiều, làm rất nhiệt tình, rất giỏi, thậm chí có những tháng là không có nghỉ thứ bảy chủ nhật luôn, thứ bảy chủ nhật vẫn đi làm, và cuối tuần thì ban đêm thì vẫn có thể lên công trường để mà ngồi với sếp. Thì mình thấy mọi người, mọi thứ rất là tốt với mình. Nhưng mà dần dần 1 năm đầu tiên trôi qua, mình mất đi cái động lực đầu tiên. Là cái động lực đó là động lực của những đứa mà mới ra trường. Thì mình có cái lòng nhiệt huyết hăng say cho công việc á. Nhưng khoảng 1 năm đầu tiên thì bắt đầu Khoai mất dần cái điều đó. Động lực chính bây giờ là đi làm để kiếm tiền, còn cái động lực đam mê cho công việc thì không có. Khoai cảm thấy chán nản với những cái buổi mà ở công trường vào ban đêm, chán nản với những cái bữa cuối tuần mà mình không được dành thời gian cho mình, mà mình phải dành thời gian cho công việc. Chán nản với việc là phải tiếp xúc với lại cái môi trường kỹ thuật khô khan. Vì bản chất mình lúc đó mình là một đứa thích tự do, thích sáng tạo. Còn công việc kỹ sư thì nó đòi hỏi cái gì đó nó hơi kỹ thuật hơn. Làm kỹ sư bắt buộc mình phải thiết kế mọi thứ dựa vào những cái tiêu chuẩn hiện có, chứ mình không có thể nào mà làm khác đi, vì nó là công việc kỹ thuật mà. Mọi thứ an toàn, mọi thứ thì đã được nghiên cứu từ lâu rồi. Cho nên Khoai lúc đó bị rơi vào bế tắc. Khoai quyết định xin nghỉ việc. Và 3 năm trôi qua và mình cảm thấy mình càng ngày càng bế tắc. Bạn bè của mình thì bắt đầu có những cái thăng tiến trong công việc, và mình thì bắt đầu bế tắc trong công việc. Và Khoai mất khoảng 6 tháng để suy nghĩ rất nhiều về bản thân mình, xem mình phải làm gì bây giờ, xem mình sẽ hợp với cái gì bây giờ. Thì may mắn là mình tìm ra được con đường của mình. Thật sự mà nói là phải là may mắn. Vì lúc đó Khoai đã định đi về quê để mà trồng cây, trồng nông nghiệp công nghệ cao, hoặc là Khoai đã định mở quán ăn, mở quán cà phê, đủ thứ suy nghĩ trong đầu. Nhưng mà cái Tết năm đó, Tết đó là Tết năm 2017. Tết 2017 thì Khoai suy nghĩ rất nhiều và Khoai quyết định là sao mình không đi quay những cái clip về du lịch ẩm thực và mình chia sẻ trên mạng. Vì bây giờ người ta nói YouTube cũng kiếm được tiền. Vì đi du lịch để trở thành một người chia sẻ du lịch thì vẫn là một cái nghề. Dù lúc đó xã hội không công nhận nhiều đâu. Những cái anh chị lúc đó làm travel vlogger thì đa phần là các anh chị nhà báo hoặc là nhiếp ảnh gia, và đi chụp hình chia sẻ như vậy, coi cái công việc du lịch đó là công việc phụ để mà phục vụ đam mê và chia sẻ với khán giả thôi, chứ hiếm khi Khoai thấy ai mà xem cái đó là công việc chính. Và lúc đó Khoai cảm giác Khoai đúng thật sự là liều lĩnh. Sau Tết đó lên mua một cái máy ảnh, mua một cây tripod hàng nội địa Nhật 200.000, bắt đầu công việc, đi vô sở thú Sài Gòn, vô thảo cầm viên, quay lại và đăng lên mạng. Không dám chia sẻ với ai luôn vì cái clip nó quá dở một cách khủng khiếp luôn á. Vì đi rung lắc rồi mặt mày, rồi tóc tai lộn xộn, rồi ăn nói kiểu thiếu trước hụt sau. Và chỉ dám đưa cho 1-2 người bạn thân coi thôi, và những người bạn đó cũng góp ý rất là nhiều.
Xong là lúc đó Khoai vẫn chưa nghỉ việc ở xây dựng đâu nha, Khoai vẫn đi làm xây dựng, và Khoai làm khoảng 2-3 tháng sau 5-6 clip ra đời thì Khoai thấy được những cái phản hồi tích cực và mình có phù hợp với ngành này, thì Khoai bắt đầu mới nghỉ xây dựng và tập trung vào nó luôn. Cho nên một cái điều kinh nghiệm cho mọi người là mọi người mà muốn nhảy qua một mảng mới thì mình nên dành thời gian rảnh, và những cái lúc mà mình có thời gian á, mình nghiên cứu về nó, mình thử làm nó trước đã, thấy nó ổn hoặc là nó hợp với mình thì mình hãy nhảy sang ngang, chứ đừng có đứng núi này trong núi nọ, vì mình không có biết cái công việc mới bên kia nó có hợp mình hay không đâu. Đó là cái quan điểm của Khoai. Hãy dành 50% tỉnh táo và 50% sự dại khờ, tại vì cái dại khờ đó nó sẽ giúp cho mình can đảm để mình làm, còn cái tỉnh táo kia nó sẽ giúp cho mình biết là mình có nên làm hay không. Và khoảng ngày 3 tháng 9, đúng rồi, ngày 3 tháng 9 là ngày đầu tiên Khoai được lên báo Soha. Cái tựa bài báo là chàng trai Bến Tre can đảm viết đơn xin nghỉ việc và nhận lại được thành quả ngọt ngào. Đó, Khoai vẫn còn nhớ vì sau ngày đó là sau ngày 2 tháng 9 là ngày 3 tháng 9 là Khoai được lên báo, và Khoai chia sẻ bài báo lên Facebook cá nhân và được rất nhiều like, rất nhiều chia sẻ, rất nhiều bình luận, và mọi người kêu là ôi, hồi xưa tới giờ tưởng đâu là chỉ đi du lịch chơi để đăng lên chơi thôi, cảm ơn, chúc mừng Khoai thành công cái kiểu. Mà lúc đó thì hiện ra cũng không phải thành công gì đâu, nhưng mà mình cảm giác được lên báo là giống như được một sự công nhận từ cái gì đó. Và Khoai cảm thấy là vui, vì từ trước tới giờ Khoai đều giấu gia đình, không có dám nói mọi người là Khoai chuyển sang làm cái này. Nhưng mà bài báo đó giống là một cái sự chính thức công nhận. Và tới bây giờ Khoai vẫn còn nhớ cái ngày đầu tiên mà Khoai được lên báo đó. Rồi cuối năm 2017 Khoai được 100.000 người đăng ký. Lúc đó thì Khoai cũng có quyết định là Khoai đi về miền Tây, quay những cái clip về nông thôn miền Tây, vì mình nghĩ đơn giản là quê hương miền Tây của mình có rất nhiều món ăn ngon, rất nhiều cảnh đẹp, rất nhiều thứ hay, nhiều nơi để du lịch. Nhưng mà hầu như người ta cũng không biết tới nhiều, người ta cũng không tới miền Tây du lịch nhiều. Người ta chỉ đi miền Trung, đi miền núi phía Bắc. Còn miền Tây thì hầu như là người ta chỉ biết tới là du lịch miệt vườn ở Tiền Giang, ở Bến Tre thôi. Còn mà những cái nơi khác xa xôi hơn thì lúc đó vẫn chưa được biết nhiều, và kể cả đặc sản vậy. Hỏi miền Tây thì ai cũng kêu là có hủ tiếu, có bánh xèo, bún mắm hết rồi. Trong khi miền Tây có hàng chục món ăn đặc sản mà chưa được những nơi khác, chưa được mọi người biết tới nhiều. Nên đó Khoai quyết định là Khoai về miền Tây làm nguyên một cái series 10 mấy clip về miền Tây. Công nhận cái chuyến đi về miền Tây đó thật sự là cái chuyến đi mà Khoai cảm thấy là nhớ đời và mãi mãi không bao giờ quên được. Thì Khoai gặp được rất là nhiều người, dạy cho Khoai rất nhiều bài học mà Khoai sẽ không bao giờ học được lúc mà mình ngồi trong văn phòng làm việc. Khoai gặp được những cô chú nông dân, những người bán vé số, những cô bán dạo, rồi những bà, những mẹ ở những vùng sâu vùng xa thôi. Người ta chỉ cho mình cách làm cái này làm cái kia, cho mình ăn trực, chia sẻ cho mình những bữa cơm ở trên đồng, trên ruộng. Hoặc là người ta làm bánh truyền thống cho mình ăn, rồi người ta coi mình như con cháu trong nhà. Vì thiệt ra ở miền Tây á, bây giờ thanh niên cũng đi lên Sài Gòn, lên Bình Dương làm việc hết rồi. Và ở dưới quê thì đa phần là các cô, các dì, những người lớn tuổi hoặc là con nít. Cho nên là mình trạc tuổi con cháu của mấy cô, mấy chú rất là thích. Mấy cô, mấy chú coi như là con cháu trong nhà, đãi ăn những món ngon, xong rồi chia sẻ đủ thứ trên trời dưới đất. Và mình thấy đó là một cái điều rất là quý. Nãy giờ mình kể đến đâu rồi ta? Nãy giờ là coi như là 2017 này, 2018 này. 2018 chuyến đi đầu tiên của Khoai là chuyến đi Tây Ban Nha, và Khoai bị mất toàn bộ thiết bị trong chuyến đi đó. Thật sự luôn, mất toàn bộ thiết bị, vì Khoai biết là Tây Ban Nha, Madrid là một trong những thành phố rất là nhiều trộm cướp, và người ta dàn cảnh cướp khủng khiếp lắm mọi người ơi, không như Việt Nam đâu, nó gấp 100 lần luôn á. Lúc đó Khoai từ máy bay xuống khách sạn và Khoai giữ khư cái túi thiết bị bên người, và Khoai vô trong sảnh khách sạn rồi. Khoai biết là vô sảnh khách sạn mình nghĩ là an toàn rồi, thì mình đặt cái túi đó xuống và mình làm thủ tục check-in. Đang check-in thì có một người lạ mặt nào đó ở trong sảnh khách sạn từ lâu rồi, mà họ cầm cái túi của mình, họ truyền cho người bên ngoài, họ chạy đi mất. Coi camera an ninh lại thì thấy như vậy. Và nhân viên, mọi người nhân viên trong khách sạn kiểu cũng rất bình thản, giống như chuyện này xảy ra hàng ngày. Cảnh sát tới thì làm thủ tục trình báo các kiểu, và họ cũng lơ. Vì những người cướp đó không phải là những người có quốc tịch Tây Ban Nha, mà những người cướp đó là những người đến từ những cái nước khác. Họ mang cái quốc tịch, có thể đi được từ nước này nước nọ trong châu Âu mà. Cho nên lúc đó Khoai rất là suy sụp, và mình nghĩ là chết rồi. Cái chuyến đi này là mình được mời bởi Hiệp hội Thịt bò Tây Ban Nha, châu Âu,
Và mình đi với mục đích là mình cũng chia sẻ lại những cái khoảnh khắc mà mình có được trong chuyến đi, và bây giờ mình mất hết thiết bị rồi, bây giờ sao? Thì buồn, cả đêm đó đâu có ngủ được đâu, và suy sụp luôn. Xong rồi sáng 5-6 giờ sáng đánh răng rửa mặt để mà 6 giờ rưỡi mọi người phải tập trung xuống xe. Thì đánh răng rửa mặt xong thì suy nghĩ là mình cũng còn hên là mình chưa có bị mất dữ liệu, cho nên mình cũng đâu có xui lắm đâu, vì dữ liệu mới quan trọng mà. Nếu mà mình mất vào những cái ngày cuối cùng mà mình về á, thì mất luôn dữ liệu đó mới đau khổ. Bây giờ mình vừa mới tới mình mất như vậy thì cũng còn may mắn, cho nên Khoai nghĩ như vậy thì Khoai thấy Khoai may mắn hẳn, cho nên tự nhiên tinh thần năng lượng tràn trề và quyết tâm đi vô trong trung tâm thương mại ở trung tâm thành phố Madrid, mua một cái máy ảnh nhỏ để mà quay tiếp hành trình. Cho nên mọi người mà xem cái chuyến đi Tây Ban Nha thì mọi người sẽ không có thấy Khoai buồn đâu, vì Khoai nghĩ được có được cái suy nghĩ đó nên mình cảm thấy tích cực và đỡ buồn, quên đi cái nỗi buồn hẳn. Nhưng mà mọi người coi clip đó thì mọi người sẽ thấy Khoai nhắc đi nhắc lại rất nhiều lần là ở đây nên giữ đồ đạc cẩn thận vì trộm cướp. Đồ đạc ở đây thì các bạn nên giữ kỹ, thường thì có thể là mang theo một cái túi nhỏ để cột chéo phía trước, hoặc là nên bỏ vào bóp ví, nên bỏ vào túi phía trước, đừng có nên để phía sau hoặc là đeo rồi đặt lung tung, tại vì ở đây nạn trộm cắp với lại đặt túi cũng rất là nhiều, và nó là một trong những cái thành phố mà có rất là nhiều người gọi là lừa đảo và trộm cắp. Bởi vì ở châu Âu không phải cái gì cũng là tốt, nhưng mà ngược lại nó cũng có những cái mặt xấu, cho nên khi mà mình đến đây thì mình nên để ý những cái điều đó. Rồi bây giờ sang năm 2019. Năm 2019 Khoai nghĩ chắc là năm mà Khoai cảm thấy hạnh phúc nhất, vì Khoai làm được nhiều thứ mà Khoai thích nhất. Đầu tiên là cái clip 800 ngày đi khắp Việt Nam, được rất nhiều sự chia sẻ và ủng hộ của mọi người khi mà đăng cái clip đó lên. Clip đó lúc mà làm thì chỉ đơn giản là mình đang làm một clip kỷ niệm ngày sinh nhật của mình vào tháng 5, tổng hợp lại những gì mình đi trong 800 ngày qua. Thì đơn giản nghĩ vậy thôi, nhưng mà đăng lên hả, trời ơi người ta like quá trời, người ta thích quá chừng luôn. Và Khoai cảm thấy rất là vui vì điều đó. Sau clip 800 ngày đi khắp Việt Nam thì tất nhiên vẫn có những clip du lịch khác đang xen vô, và có nhiều clip về văn hóa hơn như là đám giỗ, đám cưới. Và Khoai rất là thích một cái clip nữa, đó là clip Việt Nam chuyện chưa kể, về các trẻ em nghèo ở vùng sâu vùng xa. Đó là cái dự án gom góp chân thành mà Khoai cảm thấy là Khoai rất là tâm đắc. Và clip đó được tới 7-8 triệu lượt xem trên Facebook, và Khoai không nhớ bao nhiêu lượt chia sẻ đó, 70 mấy ngàn lượt chia sẻ hay gì đó, không nhớ rõ nữa, nhưng mà rất nhiều lượt chia sẻ và rất nhiều bình luận. Và nhờ cái clip đó và nhờ nhãn hàng tài trợ, Khoai đã được tài trợ xây tới 30 sân chơi cho trẻ em nghèo khắp Việt Nam. Những cái sân chơi đó thì bây giờ hoàn thành một phần thì Khoai có chia sẻ trên Facebook cũng như YouTube rồi, và một phần vẫn đang tiếp tục xây dựng, vì mình phải lệ thuộc vào cái sự quy hoạch của Bộ Giáo dục, mình phải xin phép nên nó sẽ mất thời gian một xíu. Đó, rồi xong tới cuối năm thì được cái gì nữa ta? Cuối năm thì được WeChoice. WeChoice là một trong những giải thưởng rất là danh giá, truyền cảm hứng, và Khoai cảm thấy là Khoai rất may mắn khi mà Khoai được nhận cái giải đó. Bữa lên sân khấu mọi người có thể thấy là Khoai nhìn rất là téo luôn á, mặc một cái vest màu vàng màu xanh. Người được vinh danh đó chính là Khoai Khoai lang lang thang. thang. Xin được chúc mừng Khoai lang thang. Xin được cảm ơn diễn viên Thu Trang, xin được cảm ơn diễn viên Quốc Trương. Và ngay lúc này đây xin được mời Khoai lang thang sẽ có đôi lời chia sẻ với tất cả chúng ta. Xin chào tất cả mọi người. Thật ra ngay lúc này đây Khoai rất là hồi hộp và rất là nhiều cảm xúc. Không thể ngờ được chàng Khoai kỹ sư xây dựng của 3 năm về trước ngày hôm nay lại nhận được giải thưởng của WeChoice. 3 năm về trước Khoai bắt đầu chỉ vì một lý do đơn giản. Khoai không tìm ra được hướng đi của cuộc đời mình, và Khoai chán nản với công việc xây dựng hiện tại. Và Khoai cứ thế rất là may mắn khi tìm được con đường riêng của mình là việc đi du lịch và chia sẻ lại những khoảnh khắc đó cho tất cả mọi người. Trên con đường đi thì Khoai gặp được rất nhiều người làm những việc khác nhau trong xã hội. Có những người chỉ là nông dân, những cái cô bán vé số, hay những em nhỏ ở những vùng nông thôn nghèo. Những người đó đã truyền cho Khoai rất là nhiều câu chuyện cảm hứng, và Khoai rất là may mắn khi mình được ở đó để truyền những câu chuyện đó đến khán giả. Cảm ơn tất cả mọi người đã dõi theo và ủng hộ. Cảm ơn gia đình và bạn bè đã là chỗ dựa. Và cảm ơn WeChoice vì đã tin tưởng và lựa chọn. Cảm ơn rất nhiều. Một lần nữa xin được chúc mừng Khoai lang thang vì những điều tuyệt vời mà bạn đang làm ạ. Rồi còn gì nữa không ta? Năm 2019 là 2019
chăm sóc được cho gia đình tốt hơn, cho mọi người trong nhà mình tốt hơn. Và năm 2019 chắc là có một điều mà Khoai nghĩ là Khoai phải xin lỗi mọi người là Khoai những tuần cuối năm thì Khoai ra clip ít hơn. Như ban đầu Khoai có chia sẻ là vì sự cố ở Sri Lanka, họ bị khủng bố, họ bị bất ổn chính trị nên Khoai phải dừng cái chuyến đi đó. Chứ không đáng lẽ là mình lại song song việc ra MV ca nhạc với lại cái clip du lịch rồi. Cho nên sang Tết xong này thì mọi người sẽ thấy Khoai chăm chỉ ra clip du lịch hơn. 2019 thì mình ra được 3 cái MV ca nhạc, 3 cái MV với 3 bài hát. Và Khoai cảm giác đó là Khoai không phải ra bài hát để mà Khoai trở thành một ca sĩ hay đi kiếm tiền từ việc hát. Khoai chỉ nghĩ đơn giản là mình là một người thích hát và mình có cơ hội để mình được hát những bài hát của mình, và mình có khả năng mình có thể làm được những MV đó thì mình bắt tay mình làm. Mình còn trẻ mà mình cứ làm những gì mình thích, đâu có hại cho ai là được. Thì được mấy MV ca nhạc, mọi người nhớ vô để nghe lại ủng hộ Khoai nha. Đang Tết thì nghe mấy bài đó thì cũng hơi kỳ, nhưng mà không sao đâu, đeo tai nghe vô nghe thì chắc cũng không sao đâu, tại vì toàn là bài thất tình thôi. Thì đó là năm 2019 của Khoai, và gần như là khép lại 10 năm từ 2010 tới 2019 rất là tốt đẹp. Và chưa bước qua tuổi 30 nhưng mà mình đã làm được những điều mà mình mong ước từ trước tới giờ. Cảm thấy rất là cảm ơn mọi người vì mọi người đã ủng hộ và giúp cho Khoai thêm động lực. Bây giờ thì trời cũng hơi tối tối rồi, mọi người có thấy không? Tại Khoai ngồi lúc nãy là 4 giờ mấy, bây giờ cũng 5 giờ mấy rồi. Thì nếu mà không có mọi người ủng hộ chắc là Khoai sẽ không có được là Khoai của ngày hôm nay đâu. Mặc dù mình vẫn có rất nhiều lỗi lầm xảy ra, dù những điều mà mình làm vẫn chưa tốt lắm, nhưng mà hy vọng rằng sang năm sau mình sẽ làm được nhiều điều tốt hơn. Và hy vọng mọi người vẫn sẽ ở đây với Khoai để cùng Khoai đi tiếp những con đường kế tiếp, và cùng Khoai và cùng nghe Khoai kể những câu chuyện tiếp theo. Vậy nha. Trời ơi, tự nhiên nói chuyện sến quá. Mọi người thấy cái câu hồi nãy rất là sến luôn không? Cho nên thôi, coi như là mọi người cảm ơn mọi người rất nhiều. Tại vì bây giờ đói bụng quá nên đầu óc bị mụ mị nên nói chuyện hơi kỳ. Cảm ơn mọi người đã nghe tới giờ phút này. Chúc mọi người một năm mới thật nhiều sức khỏe, thật nhiều niềm vui bên gia đình và nhận được thật nhiều sự chân thành. Vậy nha, chúc mừng năm mới. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye.